là sự chế đó ta chỉ nói chế cho chế lú á nên chế lú ta chỉ chế lú bảo lên nằm mà cho chuyện trên chơi yêu chế ít chế dragon fruit chế nên chế nhớ nữa đó ít chế fruit nó là nên chế nhớ nữa ha chế cho mình một xe ít chế sống của chế nhớ nữa. Our dragon fruit is still standing up. Some of our fruit trees are still up. It's okay, mà lấy cool. Họ cho fruit tree ta nói gì ni chỉ nhớ này nè. The fruit tree are still standing up. The papaya is still standing up. It's on the side, but it's okay. It's still standing up. The banana seems to be okay too. There's water here, very low water here. You must lay out she tính đến đâu đó. Nên cho tính mẹ ai sẽ chị okay cơ. Chị cho bạn cứ mất sự chủ cho lại tôi nhớ là chị nhớ tôi cô là chị cho bạn hỗ trợ nó chị với mẹ ai nó chị luôn thọ các bạn luôn là sẽ tới xin chị nhớ là nó chị mà lấy tôi cho hắn cút là một số hệ hắn chỉ tạo ra cho là sẽ thì cho chị nhớ khó đó họ cho nó là nhà chị nhớ nhà là cũng lên thì có gì khó cái là ha chắc bác họ trả lời chị nên nhớ nên chị đi lên đó chị trong cơ chị xuống là dùng cái bữa chị nhớ bữa đó chị một cái sẽ bữa ok nữa. My move is still standing up. They seem to be doing okay. The ones over here are okay. The one over here, they're still standing. So they're okay. I'm not gonna go all the way down there yet until we have time to go check over there. Chị cứ tôi là nó sẽ xuống sẽ chị rồi chị xuống này chị sợ này chị ok này. Chị cứ chỉ muốn cho nó. Cô ya cho hắn mong bị chế mà sẽ chế, lúc chế chỉ nhớ khó nữa, hai chú sốt là bao à, bây giờ là tôi sẽ là số văn số chế là, em vẫn chỉ cho, nếu mà tôi dạng cứ ya tao khu, tôi chỉ cho ya dạng cứ yêu khu sẽ, nếu họ chỉ ya tôi dạng cứ lulu ở chỗ yêu ya, sẽ sống trai là ya ở chỗ yêu nhiều sao, em vẫn chỉ cho ta lúc nó, bây giờ ta giờ ít lúc thì giờ nhớ cho Hurricane nó là mình chỉ có bố bây giờ là xí tú bây giờ là xí tú lu experience lu Hurricane Milton nhớ cho Florida của nó ha mình chỉ cho ta cho nhà cho trang nhớ là mình chỉ tao nó là chuyện nhớ khó cho giờ mua bây giờ cứ có giờ tao muốn đi cút lô xe lúc bạn lúc chị là cứ bạn chị phụ trợ nhớ là thì chị nhớ có con á cho giờ just skirting nhá hộ á hả bố ôn nha chị just skirting hả thì tết lại cô giang lại tới xin cô chị giang đâu nó chị như tới giờ mất lòng này chị tao mất sự hận lòng xí chị giờ lòng giờ tao nó nhiều khó của chị chúng mất sự hận của chị anh sự nhiều hormone chị chắc ta chị cho lưu chị cho không nên nó có rồi ha tới chị cho chắc mà chẳng hạn không có chát ấy khá cho sự là bảo là mấy sự là cho nó cái mấy chuyện từ bếp xa mấy chuyện từ bên thằng mình chỉ bù hấp ba rồi mấy sự là nhớ rồi là nó là cái sáng cái nhớ là what you là cái sự là chuyện seems to be okay nó là cái tin nhắn nhớ cho sáng là bao nhiêu okay ha nó chị mấy sự là cho mấy sự cái lúc mình nhớ cho họ thì là mấy khu
Tsev ha, mấy cô halu Tsev ha, mấy cô thảo anh chỉ bút được bé, ông mấy sự là trong á, đây là sự văn sự chuyện là gì, mấy họ chỉ bé rồi sao ha, đã đến lúc sau là gì, sự là gì đó, bây giờ một cô cô latte. Tên là nói chơi mà là nói chơi tên là nói chơi nó đâu gì tên là yên chữ chỉ lấy này nhớ cho họ tên là giờ luôn đâu gì chữ yên chữ chỉ lấy này nè yên chữ chỉ lấy này giờ hạt bây giờ này hạt bây giờ gì lúc có ăn được gì này chỉ nhớ ha tất nhiên này hai ăn sữa sống gì này hai ít nhập bó ta là gì tao cút lo cho thế nói chị nhà mày này sẽ nhà mà lại khô sẽ chị cho nó chị phê một say chị phê sẽ cho lại chứ chị yêu món đông thái ít cho window lên nó chị nhớ hỗ trợ của đó mà check theo lại chị nhớ khó khăn á chị muốn chị bông lại hỗ trợ lại đó cho không cứ bé mới cha rồi nên khỏi chơi cái nhớ này chị nhớ nữa ní chỗ chán này ở chỗ chỗ giờ một chuyện gì giờ mong khu phá phá rồi xếp vào lại phá phá gì nè để thắt chơi nó chỉ nằm ở last night chỉ phá phá như tốt tăng lại ở bây giờ bị tì shelter là phá phá như tốt tăng lại chỉ giờ một khu phá phá chơi cả tao phá phá tăng nó chỉ mà đi tôi cho sáng rồi nó thôi cho chị lúc ha bác khi hôm đi bỏ bác khi ấy rồi nó chỉ mà mình dùng đông cho hắn được khu mang khu chế khu đây storage rồi giờ đây có khá là đây họ mình sẽ cho sự cái kia nè đi chị đi lên nè đi lên nè kinh kéo rồi cho nó cho nó là đi nhớ nữa là cho nó chị mấy bụi chị rồi cho chị lấy lúa cho chị cho đó chị bố chị nhớ bố là cô chị ta cho mấy bụi sai cho rong lại chả là ô sản phẩm nút ta lại sản phẩm nó chỉ nó trâu lại là tao mới vô sai cha mà sai cho con lông hay bỏ chị nhớ. This is my garden. Let's take a look at my garden. See how it is. Wow. Look at them. They're still alive. Ôi giời, giờ rong chỗ này chị. Chỗ mình trên chơi ta lệ sẽ được bắt chặt nó. Hồi chặt nó là chỗ mình trên chơi chặt cột ta lệ hết ta. Nó xin chỉ nhớ được khó giờ sáng thì nó là ôi giờ tàu giờ lâu tới rừng thẳng ha mà lấy chắc hắn tốt chứ cho nó giờ làm món nè ôi giờ rót xưa mấy sẽ giờ rót xưa tới to chỉ tôm lên là tới nó giờ tao nó ôi giờ tàu nó làm lông rừng thẳng lại hả đâu bất cứ là khó tạo lại ha thì cái là luôn cha sẽ tôi lại cha luôn thì sao tao nói rồi có chế rau hết nè rau rất tôi rồi đó and then over here cho nó mắc có lá these are yam they seem to be okay. The wind is blowing them, but they seem to be okay. Wow, my pile of wood is still the way it is. I left it. Good. Chị giờ rau nó chị sẽ sáng lại hả? Cho nên cho hình sẽ sáng hình nữa. Ôi dồi, chồng lâu nó là sáng ta lại rồi. Chồng mình chơi chị sẽ sáng hình là mà cho hắn tốt lắm. Cái chi tốt lắm. Tao nói nhỏ khó tốt rồi ra hết sao cho nó chỉ nhớ ok
cho nó chơi lông tư gì ta là tới xem mà chắc hẳn tốt luôn hồi giờ gió nó mà tôi rong tất ta tí tổ đó đó chỉ bé bé bị leo chị ở chỗ moringa chị nhớ nó chị sẽ khó chị nhớ chị giờ ở lớn nhỏ chị là nó chị ở tao cút luôn ở chỗ lúc phải xả nhỏ lúc phải tức là chị nhớ chị cho cái đèn cô hát mẹ ta nè chú lúc lúc chú muốn chơi chị này trong lên nó đó sẽ mặc cút sao chị ơi chứ soอย่างchị nhớ là khu chị giờ tao clean up cái trong cha của nó cho giờ tao thấy hay là ra chị dùng một experience là chị dùng ăn băng cái nhiều trong sao là sao nó dùng experience thời gian cái trong khoảng lúc nó sẽ chị dùng chỉ ta tao cái sao nè cái chị sao nó chị lấy ra chị chơi cho ha bao giờ ha ba thời gian sẽ chị ở lại cho là nhiều là họ để cho mấy lúc sáng ta ăn sẽ tao trong lên nó nè em mà sẽ chết là this is the aftermath of Hurricane Milton on our property. Everything seems to be okay, still standing. There's minor damage. It's nothing that we can fix, so we can fix stuff. We don't have power, so my husband's starting the generator. Hopefully we'll get power. The house is still in really good shape. Some of the skirting are coming off, but that's fixable, so we will fix that. And then our carport, it tilted to the side, so we will have to refix that. We didn't get a chance to get it done. And then our storage, the wall came down, so it's okay. We'll just build a new one, no problem. And then our garden seems to be okay. Our plants are still alive. Everything in the back is still good. Our plants are still doing good. It's our chicken coop that we need to rebuild again too. So it's only minor things that we have to do. And we are very thankful that our house is still standing. Check the house. Everything on the inside of the house is still in place. Nothing has moved. So we're so blessed, and we thank the Lord for guiding us and protecting us and holding our house and our